We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Ở bộ phim Chúa tể những chiếc nhẫn, chúng ta biết được rằng cánh tay phải đắc lực nhất của chúa tể bóng tối Sauron chính là vua phù thủy Wicking. Hắn là thủ lĩnh đứng đầu của các ma nhẫn và còn là tổng chỉ huy của Mordor. Chúng ta đã được thấy rằng sức mạnh của hắn đáng sợ ra sao. Chưa dừng lại ở đó, nếu hiểu rõ về quá khứ của Wicking thì hắn còn là một chiến lược gia tài tình, hỗ trợ cho Sauron cực tốt khi mà là người tiêu diệt được vương quốc phương Bắc Arnor và còn trực tiếp khiến cho Gondor rơi vào thời kỳ lạc mất nhà vua trong 1000 năm. Và khi ngược dòng thời gian về kỷ thứ nhất của Trung Địa tới với chúa tể bóng tối đầu tiên của Trung Địa là Morgoth thì hắn cũng có một tài sai đắc lực như vậy. Tuy nhiên thì khác với Sauron khi các bộ tướng dưới trướng có phần ít những nhân vật hùng mạnh, thì Morgoth lại sở hữu cho mình rất nhiều thuộc hạ sừng sỏ nhất, bao gồm luôn cả Sauron lúc bấy giờ. Nhưng Sauron thời kỳ này sống khá kín tiếng, ít tham gia vào các event do Morgoth phát động. Thế nên, danh phận cánh tay phải vững chắc này đã được nhường lại cho một nhân vật sừng sỏ có xuất thân cũng không kém cạnh gì Sauron là mấy, đó chính là Gormok, chúa tể của Barok. Gormok cũng đã để lại những nỗi khiếp sợ cho tiên tộc Noldor khi từng sát hại không chỉ một mà tới 2 vị vua của tiên tộc Noldor. Sauron cũng mới chỉ kết liễu được một người là Gel-galad, còn với Morgoth thì là 3 người. Vậy thì Gormok là ai? Sức mạnh của hắn làm được những gì? Và điều gì đã làm cho Gormok trở lên mạnh mẽ tới đáng sợ như vậy? Hãy cùng mình tìm hiểu về tên thuộc hạ đắc lực nhất của chúa tể bóng tối Morgoth trong video lần này nhé. Gormok xuất phát điểm cũng là một trong những Ainu quyền năng do Thượng Đế tạo ra để hỗ trợ mình tạo ra thế giới. Gormok nằm trong nhóm những Ainu hệ lửa, phụ giúp cho các Ainu mạnh nhất thi triển điệu nhạc tạo ra thế giới. Nhóm Ainu hệ lửa này trợ giúp cho Melkor hay chính là Morgoth về sau. Trong quá trình diễn ra bản hòa tấu âm nhạc của các Ainu và Thượng Đế thì Melkor đã không tuân theo lời căn dặn của Thượng Đế mà tự mình sáng tạo ra những điệu nhạc kỳ quái hơn, làm nhiễu loạn các điệu nhạc của những Ainu khác. Điệu nhạc nhiễu loạn của Melkor không chỉ ảnh hưởng tới chính thế giới đang được tạo ra đó mà còn ảnh hưởng tới chính tâm trí của các Ainu đang đứng gần Melkor nhất, và thế là những Ainu hệ lửa bắt đầu bị ảnh hưởng từ thời điểm này. Nhưng khi các Ainu mạnh nhất xuống Trung Địa để trực tiếp vun đắp và xây dựng nó thì các Ainu yếu hơn vẫn chưa được xuống, chỉ có 14 Ainu mạnh nhất xuống Trung Địa mà thôi, bao gồm cả Melkor. Tại Trung Địa, trong khi các Ainu mạnh nhất đã trở thành các Valar đang tích cực xây dựng thế giới thì Melkor lại phá hoại mọi thứ. Chỉ tới khi Ainu thứ 15 và là vị Valar thứ 14 thần chiến binh Valar Thuka giáng trần trở thành đối trọng của Melkor thì hắn mới chịu dừng lại và ẩn nấp. Nhưng tới khi các vị thần đã hoàn thiện thế giới và muốn nghỉ ngơi thì Sauron khi này đang là một Maya phụ giúp cho các vị Valar đã ngầm báo tin cho Melkor biết thông tin quan trọng này. Melkor đã nhen nhóm một kế hoạch đánh úp để các vị Valar không kịp trở tay, nhưng lần này thì hắn thận trọng hơn rất là nhiều. Melkor hiểu rằng một mình hắn thì khó mà chống đỡ được lại tất cả, hắn cần thêm nhiều nguồn sức mạnh khác để phụ giúp cho mình. Melkor nhớ tới những Ailu hệ lửa khi xưa đã bị mình tha hóa nên đã gửi các thông điệp tới những Ainu này. Họ đã đáp lời của Melkor và giáng trần ngay lập tức theo một cách bí mật. Những Ainu này khi xuống Trung Địa đã chọn cho mình những hình dạng như một chú quỷ khổng lồ với những cặp sừng to lớn và phần thân thể toàn là bóng tối và ngọn lửa. Chúng có một tên gọi đó chính là Barok. Bản chất thì các Barok sẽ ngang hàng với các Maya ở Thiên Quốc. Trong đó thì Barok mạnh nhất và là thủ lĩnh của nhóm có tên gọi là Gormok. Khi này thì vương quốc bóng tối đầu tiên của Melkor đã được hoàn thành, nó có tên gọi là Ulthuno. Gormok cùng với các thuộc hạ khác của Melkor đã giúp hắn đánh những đòn phủ đầu lên thế giới, trực tiếp đánh thẳng vào 2 điểm cực Nam Bắc của thế giới, làm cho mọi thứ gần như sụp đổ. Gormok cùng với Melkor và những người hầu khác cùng rút về Ulthuno để xem thế giới sụp đổ. Các Valar khi này không thể truy đuổi Melkor mà tập trung chống đỡ và sửa chữa cho thế giới không bị sụp đổ.
Các vị thần sau đó đã đành phải tạo ra thêm một lục địa mới để tạm thời né tránh các thảm họa này. Vậy là Melkor chính thức được làm chủ trung địa, trở thành chúa tể bóng tối đầu tiên của thế giới. Tới khi tiên tộc thức giấc ở trung địa, dưới sự tác động và quấy phá của Melkor, các vị thần đã nhanh chóng hành động, đánh một đòn trực tiếp vào Melkor và bắt được hắn giải về thiên quốc để xử tội. Tuy nhiên thì các vị thần lại chỉ tập trung vào Melkor mà không quá để ý tới các thuộc hạ của hắn, để cho các Barok bao gồm cả Gormok di chuyển được sang pháo đài Angband, một nơi dự phòng của Melkor. Gormok đã cùng với các Barok đã thực hiện một giấc ngủ dài để chờ đợi chủ nhân của mình quay trở lại. Tới khi Melkor gây ra các tội ác cùng với nhện chúa tại thiên quốc, hai bọn họ đã cùng nhau trốn sang trung địa, nhưng vì các mâu thuẫn đã dẫn tới một cuộc giao tranh giữa nhện chúa và Melkor. Điều đó đã làm cho các Barok thức giấc, họ đã cùng nhau ra đánh đuổi nhện chúa giải thoát cho Melkor. Tới năm 1498 của thời đại hai cây thần thì Fëanor, hoàng tử của tiên tộc Nodor, mang quân từ thiên quốc sang trung địa truy đuổi Morgoth, trả thù cho cái chết của cha mình. Ông ta đã mang theo quân đội tiến sát tới Angband. Gormok cùng với các Barok đã xuất hiện thời điểm này để ngăn chặn đoàn quân tiên tộc Nodor của Fëanor. Tại đây thì Gormok đã gây ra vết thương chí mạng khiến cho Fëanor đã bị thương nặng, để rồi ông ta đã phải lìa đời ngay sau đó. Từ thời điểm đó về sau thì Gormok không được thấy xuất hiện thêm nữa trong nhiều trận giao tranh về sau giữa tiên tộc Nodor với lại chúa tể bóng tối Melkor, khi này đã được tiên tộc gọi bằng một cái tên gọi khác, đó là Morgoth. Phải tới thời điểm diễn ra trận chiến muôn vàn nước mắt, Gormok được Morgoth giao cho nhiệm vụ trở thành một trong hai chỉ huy của hai cánh quân chủ lực của Angband, dẫn quân đánh chặn các cánh quân tiên tộc Nodor. Trong khi dòng chúa Grung mang quân đi đánh chặn cánh quân của Maroth, thì Gormok lại tiến sang phía tây để chặn cánh quân của Fingon, lúc này đã trở thành nước vua tối cao của tiên tộc Nodor, thay cho cha của mình đã hy sinh trước đó. Trong trận chiến thì Gormok đã tìm được ra Fingon trên chiến trường. Một trận quyết chiến đã diễn ra giữa Fingon và Gormok, nhưng rồi một con Barok khác đã khống chế được Fingon từ phía sau bằng một cây roi rực lửa. Gormok sau đó đã chớp lấy cơ hội sử dụng cây rìu của mình để kết liễu Fingon. Tàn quân của Húrin tiến ra để bọc hậu cho quân của Turgon rút lui, cũng đã bị các quân lính của Gormok dồn tới bờ sông, và Húrin cũng đã bị Gormok bắt sống mang về cho Morgoth. Tới năm 510 của kỷ thứ nhất, Morgoth phát hiện ra vương quốc bí mật Gondolin của Turgon nên đã muốn dẹp thẳng tay vương quốc này. Hắn ta sử dụng tới đội quân mạnh nhất của mình để tấn công vào vương quốc, đội quân cho Gormok chỉ huy. Gormok đã mang quân đội Angband tiến vào Gondolin, cắt đứt quân đội của nhà búa phẫn nộ và tiêu diệt toàn bộ quân đội của nhà này. Hắn tiến vào quảng trường của nhà vua, nơi đang có Thuo và Egamot đang trấn thủ, để bảo vệ cho những người dân cuối cùng rời khỏi thành phố. Hai chiến tướng của Gondolin đã rất vất vả chống đỡ và đều đã bị thương. Khi này thì Ixtilion, một chiến tướng khác của Gondolin đang trong hiện trạng bị thương cũng đang ở đây. Ông ta trước đó đã chiến đấu rất kiên cường, giết được rất nhiều orc, thậm chí là hạ được tới 3 con Barok bằng thanh kiếm của mình. Khi các con rồng tiến vào thành phố, quân đội còn lại của Gondolin đều đã rút lui trừ Ixtilion, mặc dù khi này ông đã không còn vũ khí trên tay. Gormok đã giáng một đòn về phía Ixtilion, ông đã nhảy lên, né đòn tấn công đó, đồng thời dùng mũi nhọn từ mũ bảo vệ của mình để đâm thẳng vào ngực của Gormok. Rồi sau đó thì cả hai đã cùng rơi xuống đài phun nước, cả Ixtilion và Gormok đều đã thiệt mạng tại đây. Sau đó thì Gondolin thất thủ với sự hy sinh của cả nhà vua Turgon. Trận chiến kết thúc với chiến thắng thuộc về phe bóng tối, nhưng Morgoth lại mất đi cánh tay phải đắc lực nhất của mình, đó chính là chúa tể Barok Gormok. Gormok theo tiếng Quenya có nghĩa là bạo chúa, còn theo tiếng Sindarin thì có nghĩa là xung đột và căm thù. Hắn ta còn được gọi là chúa tể Barok, đội trưởng cấp cao của pháo đài bóng tối Angband. Gormok xuất thân là một Anu, có nguồn gốc chung với các vị thần của thiên quốc, nhưng đi theo hướng bóng tối khi đã đầu quân cho Melkor. Gormok được cho là ngang hàng với các Maya của thiên quốc. Gormok về cơ bản cũng sẽ khá giống với lại các con Barok khác, cũng là những sinh vật cao lớn gần giống hình người, được bao quanh bởi bóng tối và lửa. Điểm khác biệt rõ nhất để phân biệt Gormok với lại các Barok khác, đó là Gormok sẽ cầm một cây rìu đen lớn, còn các Barok bình thường thì sẽ cầm một cây roi lửa và một thanh kiếm rực lửa.
Về sức mạnh và quyền năng thì Godmog sẽ mang chủ yếu các quyền năng thiên về lửa và bóng tối, là thủ lĩnh của toàn bộ Baroque nên khả năng chiến đấu của hắn sẽ là cực kỳ mạnh mẽ. Điều đó đã được chứng minh bởi những chiến tích mà hắn ta có được. Một khi đã ra mặt thì kiểu gì cũng sẽ mang tới những tai ương chết chóc cho những người phải đối diện với lại hắn. Các quyền năng của Godmog sẽ không hề bị hạn chế hay quản lý từ bất kỳ ai. Hắn có thể sử dụng toàn bộ 100% quyền năng mà mình đang nắm giữ, điều mà các Maya như Gandalf hay là Merian sẽ rất là cân nhắc khi phải sử dụng tại Trung Địa. Nếu so sánh với Sauron thì vẫn là câu chuyện một kẻ toàn năng, còn một kẻ thì mạnh hơn về thực chiến. Về số phép thuật thì chắc chắn là Godmog sẽ chưa thể bì tới với Sauron, nhưng về chiến đấu thì Sauron thực sự không quá nổi bật về mặt này. Mặc dù để mà chiến đấu thì cũng ác lắm, nhưng người ta nhớ tới Sauron về mặt quyền năng hơn. Ở kỳ thứ nhất, Sauron không quá nổi bật, hắn chỉ làm vài việc lặt vặt không quá to tát. Sau vụ đụng chạm với Lúthien và Huân thì lại mất tăm luôn. Còn với Godmog, 3 lần ra trận là 3 lần khiến cho tiên tộc Noldor phải chịu nhiều đau thương mất mát. Mặc dù quả thật mà nói thì cách mà hắn hủy diệt tiên tộc cũng không được đẹp cho lắm. Hầu hết đều là các chiến binh Noldor đã mệt mỏi, không còn nhiều thể lực, và với sự trợ giúp từ các Baroque khác đã giúp cho Godmog kết thúc trận chiến một cách nhanh gọn lẹ hơn, cũng như thu được nhiều thành quả quan trọng. Xét cho cùng thì đây cũng là một trận chiến, thắng là thắng, thua là thua. Đó cũng là một chiến lược của Godmog, điều đó cho thấy hắn không chỉ đơn giản là một kẻ chỉ đâu đánh đấy. Cả Sauron và Godmog đều là những thuộc hạ thân tín nhất của chúa tể bóng tối. Xét về cấp bậc thì cả hai đều ngang hàng với nhau, cùng với rồng chúa Glaurung và rồng vô lý Uncalogon trở thành bộ 4 hủy diệt. Đây là hàng công cực mạnh mà Morgoth sở hữu. Tuy rằng trong mắt Morgoth cả hai đều rất bình đẳng, không hơn không kém, nhưng xét về vai trò cũng như các trọng trách to lớn thì Godmog nhỉnh hơn rất là nhiều, một phần cũng là do Sauron không thích thể hiện nữa. Godmog là chúa tể của Baroque, là Baroque vĩ đại nhất của Ada, có thể coi như là tổng chỉ huy của Angband. Một khi Godmog xuất hiện thì sẽ toàn là gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho những kẻ sẽ phải đối đầu với hắn. Hắn ta là một trong những Ainu đầu tiên tham gia cùng với Morgoth trong cuộc hành trình xuống với Trung Địa, chấp nhận điều chỉnh hình dạng để phù hợp với yêu cầu của chủ nhân. Nói về cái chết của Godmog, đây có lẽ là một cái chết gây nhiều tranh cãi nhất, cũng khá giống với các lần mà Sauron bị đánh bại vậy, nó khá là khó hiểu. Có nhiều giả thuyết như là Ixilion đã đâm mũi nhọn của chiếc mũ vào đúng trái tim của Godmog, hay là chính hồ nước tại quảng trường của nhà vua đã làm tắt lửa của Godmog khiến cho hắn bị thiệt mạng. Nhưng như vậy thì vấn đề lại tới từ chính hồ nước này, nó có liên quan tới một thế lực khác nữa, thế lực đang âm thầm trợ giúp cho Gondolin từ những ngày đầu tiên của buổi bình minh tại Trung Địa. Và cũng chỉ có một thế lực đủ mạnh như vậy mới có thể cho Godmog tắt nắng được. Người mà nhiều bạn cũng đoán được đây là ai, đó là thần biển cả và là Ulmo. Có thể ông đã sử dụng Ixilion để che mắt sự can thiệp của mình. Điều này thì không có gì là lạ cả, khi mà đây cũng chính là cách mà nhẫn chúa được hủy. Nỗ lực của Frodo được trợ giúp thêm một phần từ cái hất thẳng tay của thượng đế làm cho Gollum sa bờ. Có thể bạn không biết, nhưng Tolkien đã từng có ý định cho Godmog trở thành con trai của Melkor, nhưng cuối cùng thì ý tưởng này đã bị gạt bỏ để không có tiền lệ cho các Valar gặp phải trường hợp tương tự. Và các bạn chắc hẳn vẫn còn nhớ tới nhân vật này trong bộ 3 phim Chúa tể những chiếc nhẫn, hắn cũng có cái tên là Godmog, trùng với chúa tể Baroque ở kỳ thứ nhất. Tên này không hề được thêm thắt vào trong phim mà hắn ta là có thật trong nguyên tác, chỉ khác một điều đó là về hình dạng của hắn, Peter Jackson đã mặc định cho hắn là Orc. Nhưng trong nguyên tác thì điều này không hề rõ ràng, hắn ta rất có thể sẽ mang một hình dạng giống với lại cái miệng của Sauron hơn, đó là một Black Numeno chẳng hạn. Đó là thông tin mà mình muốn chia sẻ với mọi người về Godmog, chúa tể Baroque. Còn điều gì về Godmog mà mình chưa nêu ra nữa không? Hãy comment cho mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could challenge. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn.
Xin chào.